người sống theo đường lối công phu tay người làm ra sẽ an lòng bao nhiêu vận hành và phúc lộc dư tràn thật là hạnh phúc cho ai kiên cố cho kẻ đơn sơ tim luôn ngây thơ lòng không kiêu hãnh vạn ngày sẽ sống trong tình yêu với thanh ân hiền siêu. Phúc lộc dư tràn đổ trên nhà người, phúc lộc mưa nguồn với bao hạnh phúc. Con cái của người tựa nhỏ quý sinh trời, như cây tuyệt vời hiền thế ban vui. Thật là hạnh phúc cho ai kiên cố, cho kẻ đơn sơ tim luôn ngây thơ, lòng không kiêu hãnh nhưng luôn trung trinh bên yêu một Chúa. Sẽ được Thiên Chúa yêu thương, ban phúc thiên nhiên an vui vô biên, vạn ngày sẽ sống trong tình yêu với thanh ân. Người ta bảo nếu vợ chồng hay là hai bạn trẻ nắm từ gọi là anh yêu em yêu anh chỉ mất một hai giây thôi, nhưng để mà thể hiện, để mà gìn giữ, để mà giải bày cái tình yêu đó thì nó lại kéo dài suốt một cuộc đời. Thomas Ngô Duy Đức, Maria Phạm Thị Thảo, các con hãy nắm tay nhau và nói lên sự ân thuận của các con trước mặt Thiên Chúa và hội thánh. Anh là Thomas Ngô Duy Đức, nhận em Maria Phạm Thị Thảo làm vợ của anh. Em là Maria Phạm Thị Thảo, xin nhận anh Thomas Ngô Duy Đức làm chồng của em và hứa sẽ giữ lòng chung thủy với anh khi thịnh vượng cũng như lúc gian nan, khi mạnh khỏe cũng như lúc đau yếu. Để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày suốt đời anh. Để yêu thương và tôn trọng anh mọi ngày suốt đời em. Xin Chúa ban phúc lại cho những chiếc nhẫn này mà các con sắp trao cho nhau làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy. Em Maria Phạm Thị Thảo xin em hãy nhận chiếc nhẫn này làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy của anh. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Anh Thomas Ngô Duy Đức, xin anh hãy nhận chiếc nhẫn này để làm dấu chỉ tình yêu và lòng trung thủy của em. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Phúc lộc dư tràn đổ trên nhà người, phúc lộc mưa nguồn với bao hạnh phúc. Con cái của người tựa nhỏ quý sinh trời, như tuyệt vời hiền thế ban vui cười. Thật là hạnh phúc cho ai kiên cố, cho kẻ đơn sơ tim luôn ngây thơ, lòng không kiêu hãnh nhưng luôn trung trinh bên yêu một Chúa. Sẽ được Thiên Chúa yêu thương ban phúc thiên nhiên an vui vô biên, vạn ngày sẽ sống trong tình yêu với thanh ân hiền siêu.
ngày Giê-xu sống trong kính yêu với Thánh Thần.